Thưa bác, nhiều người trước đây á, là không có tu thiền tông. Bây giờ thấy cái tình hình dịch bệnh nguy hiểm như thế này á, thì họ nghĩ rằng là họ cứ làm những cái việc cần thiết, miễn là làm sao giúp cho bản thân họ và giúp cho gia đình họ là không có bị nhiễm bệnh. Bao gồm những công việc như là áp dụng các biện pháp phòng ngừa về y tế nè, rồi mở kinh Phật nè, mở kinh niệm Phật nè, mở kinh cầu an để nghe suốt ngày luôn. Rồi hoặc là tụ tập ở nhà của một người đồng đạo rồi đó để cùng cầu nguyện với nhau. Và ngoài ra đó là dù trước giờ là họ không có tin thiền tông, nhưng mà họ đã cũng bắt chước là mở kinh an vị Phật của thiền tông, chỉ vì họ hy vọng rằng là dịch bệnh không có chạm được tới họ và gia đình họ. Dạ thưa bác, cho con hỏi rằng là những người này thì họ là như thế nào ạ? Những người này làm sai hoàn toàn. Tu thiền tông biết theo thiền tông, chứ còn dịch corona thì cái chuyện con vi trùng nó có ảnh hưởng gì cái này đâu. Mình đừng có bắt chước đi tụng kinh rồi này kia đó. Nếu người nào giỏi á, muốn tụng không, đi qua bên Vũ Hán và đó tụng đi. Nhớ mà tụng đừng mang khẩu trang nha, chứ mang khẩu trang cũng sợ nó. Mình làm chuyện thực tế. Mình ở đây mình biết nhà nước biểu làm gì, ngành y tế biểu mình làm gì làm vậy thôi. Bày đặt ngồi đó tụng kinh gõ mõ ngồi tiền, mở ăn gì Phật làm gì. Ông Phật còn phải chạy chứ đừng có nói. Mà để ông ngồi đó, ông dám ngồi không? An vị Phật là bắt Phật ngồi. Dám không dám ngồi vô cái đám corona không? Nó cũng đốt ông luôn á. Mình đừng có làm cái chuyện đó. Mình sống thực tế. Bây giờ mà thiền tông nó chỉ cho mình biết thế này nè. Vô hình là ai? Mình đã biết rồi. Những cái người mà linh thiêng là ai? Ta đã chỉ cho mình biết rồi. Đó, mình phải hiểu như vậy. Chứ còn ngồi đó mà đừng có làm gì hết. Bây giờ trước nhất mình phải làm sao đây? Làm sao đừng có nhiễm cái này. Ngành y tế nói cái gì phải nghe cái đấy. Vì ta là chuyên môn. Mình ta biểu mình đi ra mang khẩu trang mình không chịu mang rồi sao? Biểu đi đừng có đến tới cái vùng dịch mình đút đầu vô làm sao? Mình làm gì không có đúng. Tất cả những gì thế gian, thế giới vật lý này nó dịch là để cho nó. Người ta có chức năng người ta sẽ trị nó. Mình không có xen vô. Thứ nhất tu thiền tông đừng có rớ gì cái chuyện của ai hết. Còn chuyện mấy ông vật lý muốn tụng kinh gõ mỏi thì cái chuyện của ổng. Nếu ổng giỏi thì qua bên đó tụng đi. Đem chừng 50 người qua bển tụng chừng tháng có ông nào về không? Không? Rồi câu hỏi tiếp đi. Dạ thưa bác, câu hỏi thứ ba của con là có một người là tu thiền tông, có một cái niềm tin vững chắc vào thiền tông. Tuy nhiên là trong cái dịch bệnh vừa rồi khi mà người đó nhìn vào người thân của họ, người thân của họ cũng bị bệnh, nhưng mà bệnh cảm bình thường chứ không phải là bệnh của dịch cúm corona. Nhưng mà khi mà chị ấy nhìn người thân của chị ấy như vậy thì chị ấy cảm thấy một cái sự sợ hãi rất lớn. Thì con hỏi rằng là tại sao chị ấy sợ? Thì chị ấy nói chị không nghĩ là người thân của chị thiếu công đức để về mà chị sợ. Nhưng chị không thể giải thích được cái nỗi sợ hãi đó. Thì thưa bác là như thế nào ạ? Sợ hãi là mình tưởng. Mình đừng có tưởng đâu mình sợ. Có nghĩa là mình biết trong thế giới này nó có con vi trùng đó đó. Nhưng mà muốn ngừa nó thì phải đúng làm theo thủ tục đúng ngành y tế người ta hướng dẫn mình. Làm sao? Đừng có tưởng. Ngày mai chết con không thua nữa. Tu thiền tông ngày mai chết con không tưởng nữa thì mới tu được. Đó là quyết chí tu thiền tông mà cái tưởng làm sao được. Nào có con vi trùng có chút xíu không thấy nó mà còn sợ nó sao? Thấy không? Mình đừng có tưởng. Tất cả những gì tu mà sợ hay này kia nọ là do cái tưởng. Thế gian này con ra đường lưu thông đúng luật, không khi nào con đụng người ta. Còn con cứ ngồi đó mơ tưởng rồi quên mơ tưởng xong rồi không có chú ý tới đường đi rồi sao? Nó đụng là sao? Là do cái tưởng mình nó mới gây ra. Mình phải hiểu thực tế như vậy. Rồi con hỏi tiếp đi. Thế này con xin bổ sung một câu nữa. Hiện giờ là dịch bệnh virus corona đang hoành hành ở trên ở Trung Quốc và khắp thế giới. Vậy thì các thầy như chùa Ba Vàng, Thích Trúc Thái Minh, thầy Thích Nhật Từ vẫn tổ chức lễ niệm chú. Vậy các thầy có thể diệt trừ được virus corona không ạ? Được. Được, nhưng mà với điều kiện phải tiếp cận. Chứ đừng ngồi đây. Muốn vừa giấy đó, mấy người này là qua bển đó, qua bên Vũ Hán đó, đem hết gì Phật tử
đừng có mình khẩu trang vậy đó, qua bển đi niệm 3 kêu bằng 3 phút đồng hồ virus chết hết. Nếu qua bển á, còn ở đây xa quá nó virus nó không nghe, nghe không? Tức từ với ai nữa với chùa Bà Vàng ở đây không nghe xa. Qua bển máy bay nó không chở, đi bằng xe ô tô chạy qua tới bển niệm 3 ngày ở bên xin lỗi hết luôn, bên nó không có con nào hết đó, nghe không? Làm cái chuyện mê tín gì đó, trời đất cơ cũng biết đến mẹ. Bác sĩ nó còn giết được hả chứ đứa mình mẹ thầy tu nhầm mẹ gì đâu, có một bác sĩ nó nướng mấy chục bác sĩ bên đó, tưởng là bác sĩ có cái kim giỏi lắm, đâm đi nó đâu có chết đâu, còn mình đấy có cái mỏ cốc mà làm sao nó chết được. Làm cái chuyện tầm bậy tầm bạ. Bởi vì vậy đó người ta mới chê đạo Phật là mấy cái ông này nè đem chuyện mê tín làm chuyện tào lao thôi. Để bọc lại. Cái này là cái bệnh dịch, cái là con vi trùng này là cái gì? Nó nhiễm phóng xạ của mấy ông thử nguyên tử chứ có mẹ gì. Cái con vi trùng thường, con vi trùng sát, nó nhiễm phóng xạ, nó biến thể corona. Rồi bây giờ thế giới nó gọi là Covid-19. Có vậy thôi. Nó ở đó mà mở gõ, ở đó mà gõ mỏ rồi ngồi chú niệm Phật. Ôi giời, ông Phật nói tao đâu có dạy tụi bay cái này đâu, tao không dạy tụi bay giác ngộ giải thoát. Hoặc muốn làm thánh thì ta chỉ thánh, muốn làm thần ta chỉ cho làm thần, chứ đâu có phải dạy giết con vi trùng này đâu. Bởi vì cắt chùa ra thì phải có chuyện làm, phải làm cho đúng. Tu vật lý cũng được, ngồi niệm Phật cũng được, chứ không phải ai rầy. Cái này bày đặt, thấy ta tưởng đâu giỏi lắm, khi đó mày giỏi chèo bển đi. Ở ngoài Quảng Ninh đó, chạy đó gần lắm. Qua biên giới đâu có mấy chục cây số tới về Lạng Sơn rồi, Lạng Sơn chạy giờ đến. Chứ đừng máy bay không ai chở đâu. Đeo mấy ông chục thầy đi rồi gõ mỏ hết liền. Nhớ đừng đeo khẩu trang à, chứ mà tụng điểm chú mà đeo khẩu trang nó không linh, mở ra. Nhớ không? Chừng 3 ngày thôi, nó chết hết. Mà không biết ai chết á. Rồi hỏi tiếp đi. Dạ con xin cảm ơn thầy ạ.